Gọi là phương đình. Phương đình là vì có 4 phương này. Để lên được gác chuông thì sẽ đi qua một cái lối nhỏ như thế này ở bên tay trái. Hoàn toàn những bậc này là bậc đá. Ngày còn bé là mình đi trên cái lối này rất nhiều đấy, rất nhiều lần đi lối này. Đâu? Hoàn cái khoan biết đi. Không, bây giờ đâu đi phải có đoàn đi được. Đây, toàn bộ lưới này là bằng đá, chỉ rộng độ khoảng 80 cm thôi. Đó, lên trên này, lên cái tầng đầu tiên trống. Tầng này là tầng đặt quả trồng. Phía đằng trước này là nhìn ra ao hồ. Đó, đây là ao hồ. Đó, tranh thủ lên tầng 2 để chuẩn bị nghe tiếng chuông. Đây là tiếng chuông chiều. Chuông chiều vào lúc 16 giờ 30 phút. Khi còn bé là mình vẫn ngủ ở đây này. Đấy, ngủ đây với lại một ông bõ, lúc đấy tên là chú Sĩ. Để đây 4 giờ sáng thì dạo đây chuông. Nhớ là những hôm trời nó mưa, gió bão là chuyển đổi khắp các cái vị trí này để cho khỏi theo cái cơn bão. Nước tạt ở đâu thì theo chiều đấy. Bé này còn hay chui vào dưới gầm này để nghe cái tiếng chuông. Cái bên này là gọi là tam quan. Tam quan này là nó gắn liền với lại ngôi nhà thờ. Phía đằng sau tam quan kia sẽ là cái gác đàn để cho cả đoàn hát lễ. Phía bên trong nhà thờ đó.
thường còn ngân vang có thể phải đến 5 phút thì mới hết cái độ ngân nhỉ.